Chưa, mới có 5 phút, 5 phút à. Đẹp quá. Đẹp không bạn Thảo? Đẹp. Đi coi bắn pháo bông được mấy lần rồi? 2 lần. 2 lần rồi, lần thứ 2 đó hả? Không biết, chắc thấy, chắc thấy. Mình chụp hình xong rồi không?
chim không có bay lại đó đâu. Vậy hả? Ừ. Chưa đâu, còn đó, còn đó, còn đó. Còn hả? Còn đó. Còn mà người ta đi về kìa. Có động quá. Đẹp không Duyên hả? Quá đẹp. Nha, thích nhất là mấy đứa có hầu hầu. Ba con vô nghe. Đi không tàn. Xong rồi đó.